Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Chúng ta đã từng kho thịt theo nhiều cách khác nhau, mỗi cách có cái ngon rất riêng. Lần này mời các bạn cùng mình thử nghiệm và cảm nhận một công thức kho thịt mới nữa nha. Thay vì dùng nước dừa, chúng ta sẽ dùng bia và cảm nhận mùi vị thơm ngon đặc biệt của thành phẩm. Thịt mềm thấm sâu vị không cần ướp. Nào cùng mình làm ngay thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món này, các bạn chọn mua thịt ba rọi rút xương là ngon nhất. Vừa có nạc vừa có mỡ, kho mềm rịu rất ngon. Mình rửa thịt với muối và giấm pha loãng, rồi rửa lại nhiều lần nước cho sạch ha. Tiếp theo mình sẽ trụng thịt để thịt được thơm ngon hơn khi chế biến nha. Cho nước sôi vào chảo, cho vào 1 muỗng cà phê muối, 1 củ hành tím cắt lát, 3 lát gừng. Và mình cho thịt vào trụng trong 3 phút. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Sau đó vớt ra để ráo nước. Mình dùng 30 gram hành tím cắt lát dày, 20 gram tỏi thì mình đập dập ra, thêm 2 gram gừng cắt lát ra hoặc là đập dập cũng được. Bây giờ mình cắt thịt ra ha. Cắt miếng vuông, cạnh khoảng 2,5 cm. Các bạn có thể cắt nhỏ hơn hoặc là lớn hơn tùy thích nha. Trước khi kho, mình chiên áp chảo để thịt được thơm hơn. Cho chảo lên bếp, chờ chảo nóng thì mình cho thịt vào chiên áp chảo nha. Mình đảo đều cho thịt săn lại, khi đó thịt sẽ tự ra mỡ. Mình trở mặt thịt. Khi thấy thịt vàng xém cạnh như thế này là được, mình tắt bếp. Bạn không thích mỡ thì có thể múc mỡ ra ha. Cho vào 1 chai bia khoảng 350 ml. Và 400 ml nước lọc. Cho gia vị gồm có 4 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước màu đường, nửa muỗng canh bột nêm, 35 gram đường phèn. Cho hành, tỏi, gừng và cả ớt vào luôn nha. Mở lửa lớn cho nước sôi. Nhớ hớt bọt nha các bạn. Sau đó hạ lửa nhỏ dưới trung bình và đậy nắp lại ninh cho thịt mềm. Lưu ý cứ mỗi 10 phút các bạn mở nắp trộn thịt một lần để thịt được mềm đều ha. Thịt đã mềm và lên màu rất đẹp. Với lượng gia vị cho vào là vừa đủ. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh lại chút xíu theo khẩu vị gia đình ha. Ưu điểm là thịt kho theo cách này là bia sẽ làm thịt nhanh mềm và thơm lắm. Không cần ướp nhưng thịt vẫn thấm đậm đà đó các bạn. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt rất mềm, màu nâu đẹp, vị vừa vặn ngon lắm các bạn. Thịt kho ăn lúc nào cũng bắt cơm và hấp dẫn. Các bạn thử kho theo cách này xem nha. Chúc thành công và có những bữa cơm gia đình thật đầm ấm ngon miệng nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.
Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!